Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính đọc truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 43 với tựa đề Diệp Trần chiến Diệp Đường. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Diệp Trần mỉm cười thoải mái, quay lại vị trí của mình nghỉ ngơi. Diệp Huyên, đến đây chấm dứt nhé. Chắc muội mới chỉ dùng 3 phần thực lực, không biết ta nói có đúng hay không. Diệp Hải đã coi Diệp Huyên là đối thủ lớn nhất của mình, lên tiếng dò xét. Diệp Huyên nhẹ nhàng vén mớ tóc tơ lòa xòa trên trán, lạnh nhạt nói: trừ hai người các ngươi, không ai đủ tư cách khiến ta động dụng 6 phần thực lực trở lên. 6 phần trở lên? Đừng khoe khoang, đợi ta giải quyết Diệp Trần, sau đó sẽ cho muội lĩnh ngộ Bắc Tuyết Sơn Trang Bạo Tuyết đao pháp. Diệp Đường cười lạnh. Diệp Huyên quay người đi về chỗ của mình, chỉ để lại một câu: ta ở Phỉ Thúy Cốc đã gặp rất nhiều thiên tài kinh diễm, có đại sư huynh Phỉ Thúy công tử, nhị sư huynh Trượng Tuyệt, Liễu Vô Tướng, tam sư huynh Thạch Phá Thiên. So với họ, người chỉ là thiên tài trung đẳng thôi, chưa đủ năng lực khiêu chiến vượt cấp, cho nên đấu với ta, người thua là cái chắc. Vòng chung kết còn chưa bắt đầu, Diệp Hải đã cảm thấy hào khí kiếm bạt cung dương, hơi thở có chút dồn dập. Đến bây giờ hắn không chỉ chiến đấu vì vị trí thứ nhất nữa, mà nhiều hơn là chiến đấu để chiến đấu. Dù sao mọi người đều là thiên tài, lại phải cùng nhau phân thắng bại. Thời gian một khắc nhanh chóng qua đi. Không cần tam trưởng lão thông báo, Diệp Trần và Diệp Đường đến giữa trung tâm võ đài, đứng cách nhau khoảng chừng 10 mét. Đừng có giãy giụa vô ích, người tuyệt đối không phải đối thủ của ta. Đánh bại người, ta còn phải đánh bại Diệp Huyên và Diệp Hải. Diệp Đường không đợi được đến lúc cùng Diệp Huyên giao thủ, cho nên cảm hứng với Diệp Trần giảm đi không ít, chỉ muốn tranh thủ giải quyết thật nhanh. Diệp Trần nói: nôn nóng là điều tối kỵ của võ giả, chỉ riêng điểm này người đã thua rồi. Đừng phí lời, bái cho ta. Diệp Đường vận chân khí, bộ quần áo màu trắng không gió tự bay, bên ngoài cơ thể xuất hiện khí lưu tuyết trắng, khiến nhiệt độ phạm vi mấy trượng vuông quanh đó tụt giảm. Hắn dậm chân thật mạnh, giống như tung cánh bay lên. Vô số đòn thủ đao điên cuồng chém về phía Diệp Trần. Thiên Sơn Mạn Tuyết, chiêu này là đao chiêu nhưng được Diệp Đường diễn hóa thành thủ đao, uy lực mặc dù giảm đi không ít, nhưng đối phó với võ giả dưới ngưng chân cảnh thế là đủ. Suy, không khí bị mở ra, thủ đao màu trắng tầng tầng lớp lớp xuất hiện khắp nơi. Phá cho ta! Nâng sức mạnh lên 6 phần, Diệp Trần không lùi không tiến. Song quyền liên hoàn đánh ra, giống như trăm mũi tên phát cùng một lúc, như nước sông quần quận, dùng tư thái ngang ngược chặn đứng vô số thủ đao. Lập tức âm thanh không khí bạo liệt vang lên liên tiếp, khiến trung tâm võ đài cũng phải xuất hiện gió lốc loạn lưu, dễ dàng thổi bay mọi con mãnh hổ. Diệp Đường sắc mặt vụt biến. Sao có thể? Thủ đao của ta uy lực mặc dù không bằng một nửa lúc dụng đao, nhưng thế nào một võ giả luyện khí cảnh cũng không chặn được. Hắn không biết sức mạnh thân thể Diệp Trần sớm đã vượt qua 1.200.000 cân, 6 phần là hơn 7.000 cân, tương đương sức mạnh 2 con trâu nước đang chạy điên cuồng. Khống hạc, cầm nã thủ. Công thế vụt biến, Diệp Đường y phục bồng bềnh trong quá trình bay, 5 ngón tay phải cong lên như móc câu, thuận thế móc xuống vai Diệp Trần. Khoảnh khắc đó, Diệp Trần có cảm thấy như bị ác điều nhắm tới, biết không thể để cho đối phương khóa lại, nếu không cho dù không bị thương thì cũng mất khống chế.
Kim Nhãn Công thi triển, thân thể Diệp Trần bay lướt ra ngoài, chỉ để lại một tàn ảnh mờ mờ chỗ cũ. Diệp Đường trút giận xé tan tàn ảnh, ngẩng đầu nhìn, trước mắt đột nhiên xuất hiện một điểm là kiếm mang. Kiếm mang sắc bén đến cực điểm, tựa như vừa xuất hiện đã đến trước mặt Diệp Đường. Diệp Đường không ngờ đối phương vẫn còn lực phản kích, hơn nữa vừa ra tay đã khiến hắn không thể né tránh, tựa như đã đến cảnh giới quỷ thần khó đoán. Gãy cho ta! Diệp Đường giống lên một tiếng giận dữ, tay phải trắng toát ra như ngọc thạch, hai ngón tay kẹp lấy hư không, định ngăn cản công kích của Diệp Trần, chuẩn bị kẹp gãy Tinh Cương Kiếm. Diệp Trần cười lạnh, nằm mơ. Tinh Cương Kiếm thế đi bất định, tựa như hoa trong gương, trăng trong nước, kiếm quang hư huyễn tràn ngập, điểm liền mấy cái. Xuy! Ngón tay ẩn chứa chân khí của Diệp Đường xuất hiện một lỗ máu, những tia máu nhỏ bắn ra tung tóe, bị kiếm quang triệt để cắt nát, hóa thành hư vô. Đường Nhi, ngưng băng chỉ bị phá. Sắc mặt Diệp Phách Thiên đột nhiên chuyển sang khó coi, gần như không dám tin vào mắt mình. Diệp Thiên Hào và Trầm Ngọc Thanh cũng có chút không tin, mặc dù họ biết Diệp Trần rất mạnh, nhưng sao có thể mạnh đến mức độ đó? Không lẽ nó chuẩn bị vượt cấp đánh bại Diệp Đường? Không ổn. Diệp Đường liên tiếp lùi về phía sau, thò tay ra sau lưng rút bảo đao. Đao dài 4 thước 1 tấc, rộng 2 tấc 6 phân. Thân đao sẵn sáng như tuyết, toàn thân âm khí khiến người ta không lạnh mà run, chứng tỏ nó không phải là loại đao người thường vẫn dùng, mà là một thanh bảo đao độc nhất vô nhị, một thanh đao giết người. Trên thực tế cũng chính là vậy. Thanh đao này ở Bắc Tuyết Sơn Trang có tên là Tuyết Đao, chỉ có đệ tử nội môn mới sử dụng được. Đại Tuyết Liên Thiên. Tân Tuyết Đao vừa vào tay, khí thế Diệp Đường đại thịnh, dung tay, đao quang nhoang nhoáng đầy trời, phản trùng xuống vị trí Diệp Trần, tựa như băng tuyết mùa đông tới sớm. Diệp Trần hai tay cầm kiếm, đại lực vung vẩy. Tất cả đao quang bay đến đều bị chém nát, không thể tiến thêm một tấc. Đủ thấy tốc độ vung kiếm của Diệp Trần nhanh và dày đến như thế nào. Tuyết Thượng ra xương. Diệp Đường được đà, đao quang ẩn hàm xương khí bức nhân, dễ dàng đông kết hơi nước trong không khí, tựa như cả võ đài đều bị băng phong. Rắc rắc rắc, rắc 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 rắc. Diệp Trần đang định làm động tác, mặt đất đột nhiên nổi hàn khí, một tầng băng sương mỏng phủ lên mặt đất, lấy Diệp Đường làm trung tâm lan rộng ra ngoài, hình thành một mảnh đất tuyết hình bán nguyệt. Lui! Diệp Trần thu kiếm thế, điểm chân, thân thể bay ngược ra sau. Diệp Trần, có thể giao thủ với ta từng ấy chiêu là giỏi lắm rồi, đáng tiếc người vẫn phải thua. Ngạo Tuyết Lăng Xương. Diệp Đường hai tay cầm đao từ trên cao bổ xuống. Bang! Tân Tuyết Đao kích phát một đường đao quang hình vòng cung dài hơn nửa trượng, rạch ngang không khí, mang theo khí tức vô địch chém xuống, tựa như một giây sau Diệp Trần sẽ bị chém làm đôi. Trần Nhi cẩn thận! Trầm Ngọc Thanh lo cho sự an nguy của con trai, vô thức đứng lên chuẩn bị ra giúp. Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 43 với tựa đề Diệp Trần chiến Diệp Đường. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 44 với tựa đề Toàn tràng kinh ngạc. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.